Xin chào anh em. Mình mới nhặt gần xong set JTK JTK ha. Đọc JTK cho nó dễ nghe nữa. Đây mới lượm được nhiêu đây, nhưng mà cũng khá khá đúng không? Có lượm được đủ hàng số nhưng mà nó lại không có màu. Đây, nó chỉ có ký tự khác màu thôi, nhưng mà phím thì đều màu trắng hết. Mình cũng không thích lắm cái này. Nếu mà mình dùng TKL ấy, hoặc là nếu mà dùng TKL ấy, thì mình sẽ gắn cả bộ số lên, sau đó là đưa cái hàng ép lên thì nó sẽ đẹp. Nhưng mà do mình dùng với lại con 68 cho nên là mình sẽ thay toàn bộ cái hàng số bằng hàng ép luôn. Có một cái nữa đấy là lượm được đủ F1 đến F12, nhưng mà con F2 nó lại là màu đây, nó lại là màu trắng, nên thành ra lắp lên này nhìn nó hơi lạc so với lại cái dàn màu mè trên này. Thế là thay bằng SC để tạm bỏ ra ngoài. Cũng lượm được cũng khá khá. Lượm lâu không đúng không? Cái này thì chắc là mình nhớ là mình bắt đầu từ khoảng đầu tháng 6 tới giờ cũng hơn 2 tháng rồi. Lúc đó khoảng cuối tháng 5 đầu tháng 6 mình nhớ như vậy là mình bắt đầu lượm những cái nút đầu tiên. Thực ra thời điểm đấy có một hai bạn gì đó, bạn ấy beat một bộ nhưng mà mình lại không beat kịp. Hai lần mình tham gia beat thì đều không beat kịp. Một lần thì đi thi bằng lái xe, đúng cái lúc vào thi 10 giờ sáng thì bạn ấy lại để cái giờ kết thúc là 10 giờ sáng mà lại là ngày thường trong tuần. Thế cũng hơi khó. Lần sau thì mình không nhớ là vì sao mình bị mít, nhưng mà không canh được, thế là cuối cùng đánh đi nhặt. Bộ này, mấy cái bộ JTK Grab này thì không hiểu sao nó có đợt. Có lúc thì thấy 4-5 ông cùng thanh lý cùng đẩy, có lúc kiếm mãi không có ông nào ông thanh lý. Thế thành ra cứ mỗi lần lượm tí. Bộ này thì mình tâm đắc nhất là mình lượm được mấy nút. Đấy là cái Enter. Cái Enter khá là độc. Control Alt này, nó là Enter nhá, 2.25. Với lại cái này đây, có cái này đọc cái CSGO này. Ông nào mà đam mê bắn CS, bắn Half-Life ha, là chắc là nhìn cái này là không ngồi yên được. CSGO. Cái phím này thực ra nó là R3 nhá, chứ nó không phải R1. Sorry, nó là R2 chứ nó không phải R1. Mình lắp vào đây thì nó hơi lệch, nhưng mà không sao. Nhìn nó ok là được. Có một cái chưa hoàn hảo, đấy là mình chưa lượm được cái space. Space này là space của thằng NG80, NG68 không nhớ đâu. Đang có thiếu sót này. Thì anh em nào mà đang có dư cái thanh space JTK thì nếu mà anh em muốn đẩy ấy, anh em để lại bình luận ở bên dưới video giúp mình nhé, để có gì anh em mình giao lưu. Với lại mình đang kiếm F2 màu mè. Nếu mà anh em nào có F2 mà màu xanh này, hoặc là đỏ này, hoặc là màu nào cũng được, để có gì anh em cứ inbox cho mình, để có gì anh em mình giao lưu. Với lại lượm được mấy nút này, lượm được mấy nút quả dâu ha. Gọi là cái gì? Cái này gọi là cái gì, berry ha. Chả biết blackberry hay là currant hay là chẳng hiểu. Nhưng mà lượm được 4 phím này, 4 phím hàng R4 đó. Đây có cái Enter màu xanh cũng đẹp, lắp lên cũng ổn, nhưng mà mình thích lắp cái cam hơn cho nó nhiều màu. Với lại lượm được đủ cụm around, cụm điều hướng 4 màu khác nhau. Đó là mấy cái mà khá là tâm đắc. Với lại có một cái win. Cái win này thì cái màu này giống kiểu màu xanh quân đội ấy. Nhìn cũng khá là hay. Màu này màu ô liu, nhưng mà cũng không phải ô liu lắm, mà nó ngả sang hơi xanh. Ô liu nhưng mà ngả sang xanh nhiều. Với nút ghi hack này. Có mấy cái khá là tâm đắc. Mình chưa có điều kiện để chơi SHP Grab. Thực ra là có thời gian thì mình thấy nó còn rẻ. Ví dụ mấy nút alpha loanh quanh tầm 20.000, nhưng mà đợt này 20.000 một nút thì chắc không mua được nữa rồi. Mình thấy mấy anh em thanh lý toàn là 30 mấy ngàn, mà nếu mà để chơi nguyên dàn như này thì cái chi phí nó cũng ác. Nếu mà chơi mỗi nút một màu thì là chi phí phải rất là khủng. Còn nếu mà tầm ví dụ như là alpha trắng hoặc alpha đen đi với dàn mốt màu thì
nó cũng phải là phải có điều kiện mới chơi được. Đó, thì mình lại chưa có điều kiện chơi cái đấy, thành ra mình grab JTK trước. JTK thì profile của nó là Seri đấy, như anh em thấy Seri. Thế nó có một cái vấn đề là Seri thì nó có cấn không, đúng không? Ok, bây giờ mình sẽ test cho anh em xem nó có cấn không nhé. Đây, ở đây là mình đã lắp lên con Getron Pink. Con này thì stem ngắn, anh em nhìn này, stem ngắn này. Đó. Và nếu thông thường thì nếu mà nó có cấn trên mạch ngược thì là thường là những con ghét nó sẽ bị cấn. Còn switch của Aco thì cái stem nó dài, hoặc là một số những cái hãng khác nó làm cái stem sau này nó dài rồi thì nó không sợ cấn, nhưng mà thường là ghét là cấn. Ok, bây giờ mình sẽ test trên con ghét nhá. Test thì đơn giản thôi, đấy là dùng keycap và ấn ngược lại là xong, đúng không? Thì thông thường anh em sẽ nói là nó cấn ở hàng R2 và R3, đúng không? Ok, bây giờ mình sẽ thử hàng R2 trước xem có cấn không nhé. R2 đấy gì, đúng không? 1, 1, 2, 3, 4, đúng không? Ok, R2 trước nhé. Hàng R2 là cái hàng mà keycap nó thấp nhất, đúng không? Thấp nhất so với các cái round còn lại, đúng không? Ok, bây giờ mình sẽ lắp ngược lên switch này. Lắp ngược nhá. Lắp xuôi thì nó như này gì, đúng không? Bây giờ mình lắp ngược để xem có cấn không nhá. Tình hình là không cấn nhá. Stem xuống hết luôn. Đó. Cái này thì cái máy của mình nó không len được vào đây để anh em thấy, nhưng mà nhìn bằng mắt thì anh em sẽ thấy stem vào hết luôn. Đó. Không hề cấn nhá. Đó, không hề cấn. Đó, R2 không hề cấn. Đây mình tháo hẳn cái này ra để anh em thấy. Đó, anh em nhìn kỹ nhá. Đây. Stem xuống hết luôn, thấy chưa? Này. Không hề cấn, đúng không? Không cấn tí nào nhé. Đó, chắc nhá, không bị lung lay 4 góc đẩy lên đẩy xuống nhé, đúng không? Đó, R2 không cấn. Ok, thế thì R3 thì sao? R3 xem có cấn không nhá. R3 đây, đúng không? Ok. R3 mà cao hơn R2 thì chắc là không cấn rồi, đúng không? Lắp ngược chứ, lắp ngược. Đây, lắp ngược đấy gì? Đây. Cũng xuống hết luôn đấy anh em, xuống hết này. Đó, xuống hết stem. Đó, xuống hết và không hề cấn luôn. Đúng không? Không hề cấn. Đó. Nè, xuống hết luôn này, không cấn. Không cấn tí nào luôn, đúng không? Nếu mà cấn ấy thì nó sẽ bị khựng lại ở cái đoạn này. Và 4 cái góc này mình cảm thấy nó bị lung lay kiểu đó, giống như cái stem xuống không hết ấy. Đó, thì nó sẽ bị cấn, đúng không? Đó, nhưng ở đây không hề nhé, không hề cấn. Đó, không cảm nhận được. Đó. Đây là test với gate, còn ở đây là mình dùng với lại switch Aco, con này là Starfit cho nên là chắc chắn là không rồi, không bị cấn rồi, đúng không? R2, R3 không bị. Ok, R1 thì sao? Test R1 luôn. R1 này, lắp ngược đây hả? Lắp ngược đây. R1 thì hơi cấn đấy anh em. R1 cấn nè, nó không xuống hết được, nó xuống tới đây thôi. Nó xuống tới đây. Còn nếu mà anh em muốn nó vào hết thì anh em phải ấn nhẹ cái nữa. Nói chung là hơi thôi. Cái này là cái cảm nhận được nha. Tuy nhiên chỉ cảm nhận được khi mà anh em nhìn và ấn nó xuống, lấy tay ấn thêm nó xuống thì anh em cảm nhận được. Còn thông thường khi mà anh em gõ ấy, đây, thông thường khi gõ như này thì rất khó để cảm nhận cái sự cấn của nó. Ngay cả khi anh em gõ mạnh tay. Bởi vì sao? Mình gõ mình chẳng bao giờ mình ấn lâu mình giữ này bao giờ cả, đúng không? Thường anh em gõ xong anh em nhả tay ra luôn thì rất khó để cảm nhận. Nhưng nếu anh em giữ như thế này và ấn xuống thêm cái, ấn nhẹ thêm cái nữa thì anh em sẽ cảm thấy được nó cấn. Như vậy là R1 cấn. R1 cấn nha. Đây này, cấn ở cái đoạn trong này này. Đó, cái đoạn mà cái top housing cao này này. Đó, nó chạm vào trong cái phần keycap. Nó chạm vào cái mặt trong của cái keycap. Đó, anh em. Đó, cấn này.
Đó, ok. R1 cấn. Yeah. Chuẩn cherry. Ok, hàng R4 thì sao? Thử R4 nhá. R4 này. R4 lắp ngược. Đây, lắp ngược đây gì? R4 thì không, đúng không? Tại vì R4 nó cao mà, đúng không? Ok, R4 không cấn. Đó, như vậy chỉ có hàng R1 là cấn thôi. Và cũng rất khó để có thể cảm nhận được. Mình không biết là Cherry GMK thì như thế nào, nhưng mà GTK thì hàng R1 là hơi cấn. Nếu như mà sử dụng với những cái suite mà stem ngắn như thế này. Ok. Nãy thì mình có thấy một số cái keycap ấy, nó có khuyết một cái phần nhựa ở bên trong. Đây như anh em thấy là con GTK này thì nó là double shot mà, đúng không? Hai lớp nhựa này, một lớp nhựa bên ngoài và một lớp nhựa đổ bên trong để nó đổ màu vào cái ký tự. Thì nãy mình có thấy mấy con khá đặc biệt đây, ví dụ như con này, con Enter hàng R2 thì nó có cái phần khuyết này. Nghĩa là cái lớp nhựa bên trong của nó làm khuyết, nhà sản xuất người ta làm khuyết cái phần này, thì không biết có phải là để chống cấn suýt hay không. Mình thử nào. Lắp ngược nhá. Lắp xuôi thì như thế này đúng không? Ok, bây giờ mình lắp ngược này. Đúng rồi, chính xác. Đây, như anh em thấy là cái phần nhựa khuyết đó chính là để chống cấn cho hàng R3, R2, chống cấn cho hàng R2. Như vậy mà không hiểu sao khi nãy mấy cái nút mà mình lấy ra này, đúng không? Nó không có bị khuyết cái phần nhựa, tức là nó không xử lý chống cấn mà nó vẫn không bị cấn. Đúng không nhỉ? Đúng không? Ok, test lại thử cái. Sorry anh em, có. Hàng R2 nó không cấn là tại vì nhà sản xuất người ta đã fix cấn rồi nếu mà dùng với mạch ngược. Đây anh em thấy không? Cái lớp nhựa bên trong này người ta chỉ đổ 3 mặt thôi, 1, 2, 3. Còn cái mặt kia thì người ta không đổ, là để trong trường hợp anh em sử dụng với lại mạch ngược thì nó sẽ không bị cấn. Hay. Cái này là một cái rất là hay đúng không? Rất là hay. Đó. Một cái mà có yếu tố trải nghiệm khách hàng ở đây. Đó. Hèn gì nãy test với hai nút này thì không thấy cấn, nhưng mà mình lại không để ý cho đến khi mà mình cầm mấy cái nút dài thì người ta chỉ không đổ có mỗi phần này thôi, chứ không phải không đổ nguyên cả cái cạnh. Thành ra là mình chỉ chú ý khi mà mình thấy nút dài, còn nút ngắn nó có mà mình không để ý luôn. Như vậy là hàng R2 xử lý chống cấn. Ok, vậy R3 nó có xử lý, quên, R1 nó không xử lý chống cấn. Đây, R1 không xử lý chống cấn, thành ra là hơi cấn. Ok. Rồi, hàng R3 thì sao? Có xử lý chống cấn không? R3 cũng không xử lý chống cấn luôn. Không xử lý chống cấn, nhưng mà lại hình như không bị cấn. Nãy test là không bị cấn đúng không? Không cấn đúng không? R3 không bị cấn. Vậy là cũng khá đáng tiếc. Nếu như mà hàng R1 là họ cũng xử lý chống cấn như R2 thì là ngon rồi đúng không? Thì là hoàn toàn không bị cấn luôn. Dùng với keycap Arco thì bình thường, không sao hết. Đây, mình lấy thử một cái nút này với lại keycap Arco nhá. Arco đâu à? Con lấy tạm matcha đi. Đây, matcha đây. Test với matcha xem có cấn không. Matcha không cấn đấy anh em. Suite đời cũ của Arco không cấn thì chắc chắn là đời mới như Starfit là cũng không cấn đâu. Bởi vì stem của nó dài, stem của Arco bao giờ cũng dài mà. Nó chỉ cần nó đẩy cái đầu stem lên một chút xíu thôi. Nên họ làm suite họ chỉ cần làm cao hơn một chút xíu thôi là đã không cấn rồi. Và bây giờ thì gần như là khá nhiều cái hãng suite làm suite sau này họ đều làm stem cao hết để chống cấn mạch ngược. Ok. Như vậy là đã có kết quả cho anh em đúng không? Thì anh em có thể tham khảo những cái thông tin này trước khi mà định nhặt cho mình một bộ Grab, hoặc là anh em mua luôn một bộ GTK nào đó cũng được. Một bộ GTK chuẩn thì chắc khoảng tầm 1,8 triệu đến 1,9 triệu một bộ. Tuy nhiên là cái màu của nó thì chắc chắn nó sẽ không phải là tùm lum tà la như là Grab này được đúng không? Muốn như này thì lại phải nhặt Grab. Nó hơi cực một tí nhưng mà nó cũng là một cái thú khá là vui
cũng chờ đợi này nọ, xong rồi cũng háo hức, rồi là cũng hẹn anh em giao lưu này kia, nó cũng vui mà đúng không? Ok, sau test tí nhỉ. Đây, hàng ép này. Các phím dài này. Mức độ hoàn thiện sản phẩm của nó tất nhiên rồi, rất là cao đúng không? Tại vì nó ở một cái phân khúc khác mà so với những cái keycap clone hoặc là keycap phổ thông, mà nó rất là dày. Ví dụ như anh em thấy cái nút ship này của mình này, cái độ dày của nó chắc phải tầm 1.6 1.7 mm đấy. Đó, rất là dày. Tất nhiên là dày thì gõ nó đầm tay hơn đúng không? Và cái chất nhựa sờ là cảm thấy là cái độ cao cấp của nó rồi, rất là mịn. Cái độ sần của nó cũng rất là khác bọt so với các bộ PBT thông thường. Ok, xin cảm ơn anh em đã xem video. Xin chào và hẹn gặp lại anh em ở những video lần sau. Tạm biệt anh em.